Nằm ở khu vực miền núi phía đông bắc đất nước, Bắc Kạn là một trong những tỉnh nghèo nhất cả nước. Địa hình phức tạp, hệ thống giao thông khó khăn, dân trí còn thấp đã khiến địa phương chưa phát huy được những thuận lợi khác. Đó cũng là nguyên nhân tỷ lệ các hộ nghèo ở Bắc Kạn còn cao. Xã Cường Lợi, huyện Nari là địa bàn nằm trong những xã khó khăn của tỉnh Bắc Kạn. Đồng bào dân tộc ở đây chủ yếu sống dựa vào núi rừng, canh tác theo tập quán cũ. Bài toán xóa đói giảm nghèo đang là một thách thức với người dân và chính quyền nơi đây. Thực tế ấy cho thấy thay đổi phương thức canh tác truyền thống. Để làm được điều này, dự án Ba Phát đã hỗ trợ mô hình thâm canh lúa tổng hợp triển khai tại cánh đồng thôn Nà Đen. Tham gia vào mô hình thử nghiệm, những người nông dân ở Nà Đen được các chuyên gia nông nghiệp hướng dẫn kỹ thuật mới từ kỹ thuật làm mạ, cấy lúa, sử dụng phân bón đến kỹ thuật điều tiết nước và quản lý sâu bệnh, cỏ dại. Đến kết quả năng suất cuối cùng, tức là bây giờ đã nhìn thấy, tức là số bông trên khóm là nhiều hơn và nhiều hơn đối với tập quán nông dân. Còn riêng về bộ rễ thì nó cũng là phát triển nhiều hơn so với bộ rễ của tập quán nông dân. Đấy. Thế còn về số bông, tức là nhìn về bông thì bông dài hơn. Đấy, bông dài hơn và của bên tập quán nông dân thì là bông ngắn hơn và số hạt cũng ít hơn. Mô hình đầu tiên thực nghiệm trên 1 hecta đã cho kết quả tốt. Mặc dù mô hình triển khai còn hẹp, nhưng thực tiễn cho thấy người nông dân có thể làm được và làm tốt việc thay đổi tập quán cũ bằng những kỹ thuật tiên tiến hơn. Điều quan trọng hơn, qua mô hình này, bà con nông dân ở Nà Đen đã tận mắt mình chứng kiến tính ưu việt của phương pháp này. Đây sẽ là động lực tạo nên sức lan tỏa lớn để nhân rộng mô hình trong tương lai gần. Cái cải tiến thứ nhất là về cái số rảnh cấy. Tức là từ tập quán bà con cấy nhiều rảnh, bây giờ bà con làm cái mô hình là cấy ít rảnh, nhưng mà tuy nhiên là cái diện tích nó chưa nhiều, chỉ là áp dụng cái diện tích rất còn nhỏ thôi. Còn thứ hai nữa là về cái tuổi mạ thì bà con cũng chúng tôi hướng dẫn là bà con sẽ gieo mạ non, tức là so với tập quán nông dân thì bà con cấy mạ già, như là chúng tôi vẫn làm ấy là mạ non thì có 10 ngày thôi, nhưng mạ già của bà con thì 35 ngày tuổi cùng cấy một thời gian như nhau. Qua được tập huấn và được làm cái mô hình kinh tế, thế là mô hình SRI này thì tôi thấy là so với tập quán nông dân ấy, thì lúa trồng ấy thì mô hình này thì rảnh thì nhiều hơn mà bông cũng dài hơn, nhiều hạt hơn. Bắc Kạn có hơn nửa diện tích đất rừng với điều kiện tự nhiên khá thuận lợi để phát triển sản xuất nông lâm, trồng cây công nghiệp, cây ăn quả và phục hồi rừng. Với gần 70% dân số đang ở độ tuổi lao động, nhưng việc xóa đói giảm nghèo bền vững, cải thiện sinh kế cho người nghèo, đặc biệt là nhóm đối tượng phụ nữ người dân tộc thiểu số vẫn là một thách thức lớn ở phía trước. Qua thực hiện mô hình thì có những ưu điểm và rất là thuận lợi so với cái tập quán canh tác cũ. Thì áp dụng cái kỹ thuật canh tác mới thì rất là hiệu quả, đạt được cái năng suất là rất cao. Thì cũng mong muốn là dự án với lại chi cục bảo vệ thực vật cùng phối hợp để nhân rộng cái mô hình ra nhiều hơn nữa. Bà Nông Thị Nghiệp, dân tộc Tày ở thôn Pà Lai, xã Côn Minh, huyện Nari, tỉnh Bắc Kạn là một điển hình. Bà Nghiệp rất nghèo, sống trong cảnh quá bụa. Vì thế cả những việc nặng nhọc trong nhà cũng do một tay bà lo toan. Bà đã từng là một công nhân tại một nông trường của tỉnh, nhưng sau khi rời khỏi nông trường, số tiền dành dụm được vỏn vẹn đủ để bà dựng một ngôi nhà nhỏ làm chỗ trú thân. Không đất trồng trọt, không đồng vốn dắt lưng, không có người đàn ông trong gia đình làm chỗ nương tựa, và không có cả việc làm, bà Nghiệp rơi vào cảnh khốn khó. Để có được cái ăn hàng ngày, bà phải lăn lưng đi kiếm việc làm thuê cho những người trong xóm. Chỗ bầu víu duy nhất của bà là vườn rong trồng trên mảnh đất của ông hàng xóm tốt bụng dư thừa cho mượn tạm.
Thu nhập từ mảnh vườn cũng chẳng được là bao, cuộc sống bấp bênh trôi đi trong đói nghèo. Khi biết ở trong xóm có thành lập câu lạc bộ sinh kế và quyền phụ nữ, bà Nghiệp đã quyết định thử tìm kiếm một cơ hội với hy vọng sẽ có một việc làm phù hợp với bản Dì đang thân. làm gì thế dì? Dì đang đổ bầu. Các bố ươm cây à dì? Ươm cây của cái gì đấy? Ươm cây của dự án. Làm thế này thì ươm cây thì làm thế nào chị? Gì? Làm cái dự án này có lợi cho mình lại cho đóng bầu thế này rồi lại đi lấy cây kia về gieo vào bầu. Thế tham gia cái này thì bao giờ mới được xuất cái cây này chị? Gì? Còn lâu đấy. Dạo này không có gì làm. Không có gì làm á? Không có gì làm. Thế bây giờ làm cái này thì chị đang không có gì làm, thế này chị có cho chị làm cùng với được không? Có chứ. Có cho vào cùng tổ này. Bắt đầu làm hắt rồi đấy. Ao đinh họ tâm đây. Công việc làm đất và trồng cây giống không hề khó khăn với người phụ nữ đã từng có nhiều năm gắn bó với nghề trồng rừng. Câu lạc bộ sinh kế và quyền phụ nữ của thôn Hà Lài do chị Hoàng Thị Thanh làm tổ trưởng có 14 thành viên, đã hoạt động từ 2 tháng nay. Họ đều là những người phụ nữ nghèo tại địa phương. Trước mắt, họ cùng nhau tạo ra công việc là làm cây giống. Số cây giống này được các chị trồng và đem bán ra thị trường phục vụ nhu cầu trồng rừng của địa phương. Nhờ tham gia các khóa tập huấn của dự án quan hệ đối tác vì sự phát triển nông lâm nghiệp của tỉnh Bắc Kạn. Hơn nữa lại được vay vốn nên số lượng và chất lượng các cây giống của nhóm ngày càng được nâng cao. Ngoài ra, sự chia sẻ của các thành viên có hoàn cảnh giống nhau đã gắn kết chị em trong câu lạc bộ như người trong một gia đình. Bà Nghiệp đã yên tâm hơn, dù chưa thoát khỏi cảnh đói nghèo, nhưng bà đã tìm thấy con đường của mình. Câu lạc bộ sinh kế và quyền phụ nữ đã mang lại cho bà niềm tin và hy vọng dù là nhỏ bé. Vào cái vườn ươm này là ươm cây để trồng rừng và lại bán con, nhưng mà cái rồi ra bán ra cái bán là khó, không biết bán thế nào, là mong các chính quyền giúp đỡ chúng tôi. Tôi tham gia vào cái câu lạc bộ kinh tế này tôi cũng thấy có cái lợi về sau này đấy, để mà có công ăn việc làm ổn định. Bây giờ tôi chỉ mong muốn là chính quyền địa phương cấp được cái mảnh đất gì cho tôi để tôi tham gia được cái rừng với lại hay là làm cái vườn nào đó để có kinh tế thu nhập hàng ngày, thì tôi cũng thấy cảm ơn chính quyền địa phương. Trong chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Bắc Kạn, ngài Canio Ranzer, Chủ tịch Quỹ IFAD cùng đoàn đại biểu đã trực tiếp xuống khảo sát tại 2 huyện. Ông đã đích thân đến thăm mô hình câu lạc bộ sinh kế và quyền phụ nữ tại xã Khang Ninh, huyện Ba Bể và tận mắt chứng kiến những hiệu quả mô hình này. Hiện nay, Bắc Kạn đã có hơn 100 mô hình tương tự đã được thành lập, với 90 nhà trụ sở câu lạc bộ được xây mới nhờ sự hỗ trợ của dự án IFAD tại Bắc Kạn kết hợp với chính quyền địa phương, hội phụ nữ các cấp và người dân. Với mục tiêu nhằm đạt được giảm nghèo một cách bền vững và công bằng, cải thiện sinh kế cho người nghèo nông thôn tỉnh Bắc Kạn. Bằng những hoạt động thiết thực, mô hình câu lạc bộ sinh kế và quyền phụ nữ đã trở thành địa chỉ tin cậy cho chị em tiếp cận, trao đổi thông tin về khoa học kỹ thuật trong chăn nuôi, trồng trọt để phát triển kinh tế, mang lại các kiến thức về pháp luật để thực hiện các quyền của phụ nữ, giúp thực hiện tốt hơn quyền và nghĩa vụ công dân tại cộng đồng. Trong chuyến đi khảo sát thực tế, ngài Chủ tịch và các thành viên IFAD đã kiểm tra, đánh giá việc thực hiện dự án Ba Pát ở Bắc Kạn thông qua các hoạt động, mô hình đã triển khai. Vỗ béo cỏ này, trồng cỏ này,
đặc biệt trong lĩnh vực phát triển sản xuất, bảo vệ rừng và chăn nuôi các loại gia súc để nâng cao thu nhập. Qua đó đánh giá nguồn vốn do Y-FAT tài trợ đã được sử dụng đúng mục đích và đúng đối tượng của dự án là nông dân và phụ nữ nghèo.